20h40 Chủ nhật hàng tuần, phát sóng toàn cầu trên siêu ứng dụng giải trí VON. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Tương ớt Chinsu bùng lên vạn tiệc vui. Mở tiệc cùng Mono nha. Lại qua một thời kỳ khác rồi. Đẹp quá. Nhiều quá thời gì đây ta? Ở đây là đâu mà tự nhiên em bị ít nói hẳn ra? Sao em hiền dữ vậy? Không biết mà cái em mở miệng không được. Bị á khẩu. Sao em sáng quá vậy? Ủa vậy hả? Em cảm giác như hôm nay bọn mình đang trong một giấc mơ được đi qua rất là nhiều thời điểm. Tại sao em bị đứt á? Cái văn của em bị đứt á. Biết Phúc mà. Chừng nào liền Phúc nói nữa. Rồi, xin chào mừng các bạn đến với thời nhà Trần ha. Các bạn đã đi một cái hành trình dài qua cái cỗ máy thời gian của chúng ta và về với thời nhà Trần. Nơi các bạn đang đứng đây chính là đền Cửa Ông hay còn gọi là đền Cửa Suốt. Mảnh đất Quảng Ninh là nơi có mối quan hệ mật thiết với triều đại nhà Trần trong lịch sử. Nhà Trần là triều đại duy nhất trong lịch sử Việt Nam có một vị Phật và một vị Thánh. Đó chính là Phật Hoàng Trần Nhân Tông, người sáng lập ra dòng thiền Trúc Lâm Yên Tử, là một trong những nhà tư tưởng của dân tộc. Đức Thánh Trần Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn đứng vào hàng danh tướng thế giới với những chiến công lẫy lừng. Và nơi các bạn đang đứng là đền thờ Cửa Ông, là một trong những ngôi đền thờ khá đông đủ gia thất nhà Trần và các cận thần. Nơi đây còn có tượng Đức Ông Đệ Tam Cửa Suốt Hưng Nhượng Vương Trần Quốc Tản. Ông là con trai thứ ba của Trần Hưng Đạo, tức Hưng Nhượng Vương. Ông là vị tướng giỏi, uy danh lẫy lừng đất Bắc. Với tài thao lược của mình, khi làm vị trấn thủ giữ bến cảng Cửa Suốt, ông đã giữ vững yên vùng đất này, ngăn những mưu mô xâm lấn của giặc Nguyên, nên người dân ở đây đã tôn kính gọi ông là Đức Ông. Trải qua hơn 700 năm lịch sử, hàng năm nơi đây tổ chức lễ hội để tưởng nhớ công ơn của ông cha ta, là lễ hội đền Cửa Ông. Trong phần hội có một trò chơi dân gian rất thú vị là vừa hành quân vừa nấu cơm. Dân gian truyền rằng từ bao đời nay gắn liền với câu chuyện nuôi quân lánh thấy giặc Nguyên Mông của hai vua Trần năm 1285. Cơm gánh cũng xuất phát từ đó để phục vụ cho binh sĩ vừa hành quân vừa kịp có cơm ăn trước khi vào trận. Cho nên thử thách tiếp theo của chúng ta có tên là vừa hành quân vừa nấu cơm. Hay quá. Đó là lý do vì sao mà các bạn mặc những cái trang phục gọn gàng như thế này, để một chút nữa là các bạn dễ dàng trong cái quá trình hành quân và nấu cơm của mình ha. Bây giờ thì xin mời các bạn tiến lên đền ở phía trước và chúng ta sẽ thắp hương. Các bạn nghệ sĩ thân mến, các bạn vừa thực hiện xong cái nghi lễ thắp hương để tưởng niệm gia tộc cũng như là các vị tướng danh tiếng họ Trần rồi ha. Bây giờ thì chúng ta sẽ thực hiện một cái trò chơi dân gian rất là thú vị. Đó là trò chơi vừa hành quân vừa nấu cơm.
Trò chơi này đã được duy trì thành một cái trò chơi dân gian truyền thống ở nơi đây ha. Và nó gắn liền với lễ hội đền Cửa Ông, đã được duy trì 700 năm qua và đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia. Chúng ta sẽ chia thành 2 đội. Mỗi đội cử ra 2 thành viên để gánh cơm và 2 thành viên còn lại sẽ dùng củi để nấu cơm. Sau 20 phút, đội nào nấu được nồi cơm chính là thành công. Em biết nấu. Sao kịp? Gánh 20 phút hả? Em gánh cho, em gánh cho. Em biết nấu. Em nấu đi. Em gánh cho. Em nấu đi. Thôi. Em sợ cơm bị sượng à. Các bạn có thể luân phiên nhau cũng được, nhưng mà không được đặt gánh cơm xuống nha. Và trong cái trò chơi của chúng ta thì sẽ có 2 vị giám khảo. Xin mời bác Quảng và bác Hùng ạ. Trò chơi vừa hành quân vừa thổi cơm thì đây là một cái trò chơi mà đã tái hiện lại cái khung cảnh vừa hành quân vừa thổi cơm của quân và dân Đại Việt hồi xưa, tận dụng hết cái khoảng thời gian để chiến thắng chống quân Nguyên Mông. Nó vừa thể hiện cái sự đoàn kết của dân tộc Việt Nam nhưng đồng thời cũng là thể hiện cái tinh thần mà sẵn sàng để chiến đấu chống giặc ngoại xâm của dân tộc Việt Nam. Em không biết là với cái trò chơi này thì có các nghệ sĩ của chương trình 2 ngày 1 đêm á, thì 2 bác ngày hôm nay sẽ là trọng tài. 2 bác có dặn dò gì các nghệ sĩ không ạ? 2 đội như này, cái thứ nhất ấy, đó là nấu cơm là phải nhanh. Vâng. Mà nấu cơm là phải chín. Dạ. Là phải ngon. Dạ. Đúng dẻo không? và thơm. Đúng rồi. Vâng. Đúng không? Dạ. Đó. Nấu xong phải mời luôn bà con ăn. Đúng rồi. Đúng rồi, tại vì đó. Nhưng mà cho em hỏi là 20 phút có đủ để chín không ạ? 20 phút là chín rồi. Ở đây là trong ngày hội ấy là các bác ở đây nấu chỉ có 19 phút thôi. Bây giờ 2 đội đã nắm luật rồi đúng không ạ? Dạ. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu thời gian vo gạo và chuẩn bị để nấu cơm ha. Xin mời 2 đội vào vị trí đi. Chúng ta sẽ tiến hành luôn. Rồi bắt đầu. Nhìn Hòa do gạo thì biết không biết làm rồi. Được rồi Hòa ơi. Rồi đổ nước vào đi Phúc bạn. Em ơi, Hoàng đi em ơi. 1, 2, 3, go. Trời ơi, mẹ ơi, có những cái này mẹ ơi. Đi xéo qua. Người bên phải, người bên trái. Đúng rồi. Giờ. Trời ơi, coi chừng đốt đít em á. Rồi chậm thôi, đi thôi. Chậm thôi em ơi. Ai ăn cơm gì order giùm em luôn à. Ăn món gì à? Ăn món gì order luôn. Cơm đây. Ôi, nóng quá. Anh ơi, anh chạy theo cái chiều gió đằng này. Đúng rồi, anh để. Mình đi gần vào trong vòng hơn. Mình đi gần đúng vào. Rồi, đúng rồi, đi gần vào. Đâu. Ôi, giỏi thế. Phúc ơi. Em đây. Hát bài nghe chơi đi. Vừa đi vừa hát rồi. Nồi lửa lên em. Nồi lửa lên em. Được không? Chưa được không? Được. Qua cầm này đi. Nhẹ mà, cái này nhẹ, cái này nhẹ. Cầm này đi. Rồi. Cái này em bị khói lắm á. Tính là mẹ mỏi nha, mẹ là mỏi, mình là nhẹ nhàng hơn mẹ nhiều. Kẹt đường mấy anh ơi. Kẹt rồi. Tum. Ôi, anh nghỉ đốt 2 cái. Một bó thôi. Chỉ một lần một bó thôi. Một lần một bó mà, ăn gian quá. Ai giao. Go. À, sôi lên à. Sôi Sôi chưa chú ơi. 10 mà mới sôi. Ôi trời ơi. Mời. Phạm dạch. Vào vòng. Chưa được đâu. Không, Vào Mũi ơi, vào vòng. Rồi vào vòng tỷ ơi. Sao mở ra nó y nguyên ha. Hòa cầm 2 bó đi, anh làm thêm bó nữa. Khói. Khỏi vậy còn sức đánh giặc không?
Đi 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 đi. Anh ơi cháy cơm. Đội này đốt nhà hả? Đội kia đốt nhà gì mà dữ vậy? Khê cơm. Dạ. Không khê đâu. Khê cơm. Chưa nóng nổi đâu. Khê là gì? Khê cơm là cháy á. Không có đâu. Chưa cháy nổi đâu. Chưa cháy nổi đâu, để khê cái gì? Anh làm ba bỏ lên. Trời ơi. Bên kia chắc chắn sẽ bị cháy. Chưa có sôi. Rồi đảo đi. Chưa có sôi đâu. Rồi chưa. Trời ơi, làm vậy còn lâu lắm. Em làm anh si như đồ điêu, lên lên xuống như cổ phiêu, piu piu bằng chiêu. Ok, I'm thinking about nồi cơm. Ủa gì vậy? Khói quá trời ơi. Không có xi nhê gì á. Nó chưa nóng gì luôn. Xin lỗi anh. Nóng quá. Đi trước Phúc, em đi trước, em luôn đi trước. Tại vì gió tạt về phía sau. Được rồi này. Cái này tầm 5 phút nữa là ok á. Mấy đứa ơi, về bới cơm bỏ cho giùm anh cái đi. Về lấy cơm đi. Cái này sao? Dạ, dạo này cơm nhà em chưa chín. Trời, khách tới nơi rồi mà chưa có cơm bán. Chưa có cơm bán nữa. Đội màu xanh có tên gọi là đội núi to. Ai đang cổ vũ cho đội núi to à? Và đội màu đỏ là đội hang rộng. Ai sẽ cổ vũ cho đội hang rộng à? Em nghĩ là đội nào sẽ nấu cơm chín? Em nghĩ là đội của anh Trường Giang sẽ nấu cơm chín ạ. Tại sao em nghĩ là đội anh Trường Giang? Tại vì có anh Trường Giang ạ. Như vậy là bạn khán giả đầu tiên là nghĩ là đội núi to sẽ là đội nấu được nồi cơm thành công. Tôi muốn nghe ý kiến của một bạn khác ạ. Em thấy là đội của Hiếu thứ hai chắc chắn là cơm sẽ chín trước ạ. Vì sao em nghĩ là đội của Hiếu thứ hai sẽ thắng? Nhiều lửa này chắc là chín cơm nhanh hơn đấy ạ. Rồi, xin cảm ơn bạn. Hang rộng cố lên, hang rộng cố lên, hang rộng cố lên, hang rộng cố lên. Rồi, đội hang rộng đang nhận được rất là nhiều sự cổ vũ. Theo tôi là đội hang rộng này sẽ chiến thắng ạ. Dạ, tại sao mà anh nhận định như vậy ạ? Thì lửa đều, quan trọng là lửa đều và đều thì nó sẽ chiến thắng rồi. Thì nếu mà ngắt đoạn ra thì nó sẽ bị khó, cơm nó không sôi đều thì nó sẽ cháy. Anh nghĩ là bao nhiêu % là đội hang rộng sẽ chiến thắng ạ? 95%. Ai cổ vũ cho đội hang rộng ạ? Đội hang rộng này. Ai cổ vũ cho đội núi to ạ? Và ai là người cổ vũ cho cả hai đội ạ? Rồi bây giờ chúng ta sẽ xem nha, tình hình nấu cơm của hai đội như thế nào nha. Ôi, bên này cứ đứng lại hoài vậy? Đứng lại hoài chị ơi. Nãy giờ đi đụng mấy lần rồi đó. Em nghĩ đây chắc sẽ là nồi cơm ngon nhất. Bây giờ tầm 2 phút nữa mở ra lần nữa nha. Rồi nhà bà con có đồ ăn thì chuẩn bị đồ ăn đi nha. Hôm nay tụi em bao cơm à. Cho em hỏi là ở Quảng Ninh thì nếu như ăn cơm mình ăn món gì ngon chị ơi? Cookie hả? Lạ vậy, món gì lạ vậy? Chả mực đúng không? Rồi mình sẽ ăn cơm với chả mực nha. Món gì nữa à? Hàu nướng á. Trời đất ơi, hàu nướng luôn. Tôm luộc, ok, tôm luộc luôn. Rồi chuẩn bị đồ ăn luôn à. Tụi em bao cơm anh chị luôn à. Cho quý vị, Kiều Minh Tuấn đã quá thân thành một người mẹ tần tảo nuôi con. Người mẹ đã vất vả trăm bề để lo cho bầy con thơ ngây. Sáng sớm bà đem rau ra chợ bán. Trên đường về
Bà bị ho. Chưa chín luôn, cơm khê luôn rồi. Sắp rồi. Sượng rồi, cơm bị sượng rồi nhá. Ủa gì vậy? Rồi, xin cảm ơn hoạt náo viên Lê Dương Bảo Lâm ha. Nhưng mà thời gian nấu cơm của chúng ta vừa hết rồi ạ. Chúng tôi cần kiểm tra chất lượng của 2 nồi cơm bây giờ. Trước tiên thì xin mời 2 vị giám khảo của chúng ta vào giữa đi ạ. Dạ, mời 2 bác. Trời ơi, quá tuyệt vời. Đó, đúng không? Giám khảo là phải như vậy. Đó. Bác ở giữa đi ạ. Bẻ khớp ảnh. Đội hang rộng có vẻ đang rất là cố gắng nâng khăn sửa túi cho giám khảo. Bây giờ xin mời giám khảo nếm thử cơm từ 2 nồi đi ạ. Chưa chín. Không chín nổi. Anh nói không tới nào chín nổi. Tôi chết rồi. Thấy chưa? Còn đục muốn Quan trọng là cơm cứ dẻo là được. Vâng ạ. Không thể nào chín nổi. Đúng rồi. Không, nó có chín chứ, nó có chín nhưng mà chưa được 100% thôi. Có khét nha, có mùi nha. Không hề có một mùi khét nào không luôn. khét anh. Không hề luôn ạ. Không hề luôn. Em lầm thôi. Em là nhà quê nông thôn mà. Em nấu cơm là nhiều rồi. Đây đó, em mút cái đi. Đây. Ôi. Dẻo ngon đó này, dẻo. Gật đầu bình tĩnh. Cho 2 chén suối ra. Chín rồi anh ơi. Suối ạ. Đây đâu. Có khả năng giải nhất cao hơn. Dạ. Chín rồi. Đổi chỗ. Trời ơi. Ăn xong uống nước luôn, có nước suối luôn. Như này cho nó công bằng đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Dạ anh uống tại uống nước tại vì cái vị bên kia bị sống. Nó khác. Đúng rồi, vị bên kia bị sống. Rồi đó là ai biết đâu được. Dạ, đúng rồi. Không? Đúng rồi. Chú nước này của con không? Ông mời em dạ. Bên kia dùng 3 lửa, bên con dùng 1 lửa mà vẫn chín. Bên này chín hơn. Mình chín Mình chín hơn. Chín hơn ạ. Dạ. Chín Ông hơn. ơi, ông mà nước nè. Sao ạ? Về phong cách, nếu mà khi đi chiến đấu thì đội xanh là sẽ chiến thắng. Đó. Cái đó quan trọng nhất. Đúng rồi. Chứ là còn chiến thắng, đúng rồi. cơm Thế dạ. và đội bên này, đội hang rộng đúng là nấu cơm ở trong hang, đúng không? Ôi dạ vâng, đấy. Nên là cơm chín. Theo em thấy là như thế này, ngày xưa á cơm không chín mình có thể nấu lại được, nhưng mà giặt đến thì mình không né được. Đúng rồi, đúng không ạ? Thời này. Giặt đến này. Giặt đến là nhà thì đàn bà cũng đánh mà. Nhưng mà ý là mình nấu không chín kịp hay mình giặt cái tới sau lưng chết luôn. Đó là giám khảo này nói. Dạ, vậy hả? Trời ơi, cầm cái đuốc mà tới một cái là quẹt cái đi liền. Quẹt lên. Trời ơi. Giặt rồi ơi. Em nói nghe nhá, đang nấu cơm như này, giặt tới em cầm cái này phi luôn. Đúng rồi. Tụi em dữ lắm à. Trời, bọn em ghê lắm á. Đúng rồi. Thử chiếm cái đầu cơm của tôi rồi. Với lại em thấy là bên kia dừng lại là sai luật mà. Ủa bên đây cũng dừng mà. Dừng ai bên đó. đây là dừng bị động. Không anh ơi, đã dừng là dừng à. Đội bên này vui hơn. Đội bên này có muốn lửa. Còn có muốn lửa mà. Trò chơi mà các lễ hội sử dụng nên chúng ta lại ưu tiên cái vừa vui vừa chín. Đúng rồi. Bởi vì đó là phần hội. Để kết quả đó. Quan trọng là cơm chín. Nên là kết quả đội hang rộng là số 1. Của Trường Giang thì là ra giải nhất. Ra giải nhất. Vân tay mới được. Hay thật nhỉ. Trời ơi, cảm ơn. Hay thật nhỉ, đúng không? Đúng không? Vâng. Cảm ơn thầy. Công tâm. Thua chứ về gì. Hữu xạ tự nhiên hương. Nó phải đó thì một đội số 1. Là số 1 chưa? Bằng nhau. Quê áo quê. Nghĩa là hồi đúng. Đúng rồi. Dạ rồi, xin cảm ơn 2 vị giám khảo. Rồi. Bởi vì giám khảo ở đây quyết định là 2 đội huề nhau, một đội thì hành quân giỏi và một đội thì nấu cơm ngon. Chín, dạ. Nên tôi mời mỗi đội đại diện một thành viên lên bốc thăm. Đúng là quyền lực. Lên là lên.
Trời ơi. Trời ơi. Ghê chưa? Là hay lắm. Giúp em rồi. Anh hưởng cái này coi. Trời trời. Trời cao có mắt. Ủa? Sao vậy? Đi, đi đi. Thôi. Ai vậy? Ai vậy? Có một cái tín hiệu không hay. Là có một tín hiệu không hay, có một chuyện vừa xảy ra. Ủa gì vậy? Đó là cỗ máy thời gian của chúng ta đang trục trặc. Trời ơi, vậy khỏi về luôn, khỏe ra. Trời gặp vợ gặp con chi. Trời ơi, cho tôi về. Cho tôi về vợ con tôi. Không, anh ở lại đây với tụi tôi đi. Nhà chưa xây em muốn về. Cỗ máy thời gian của chúng ta hiện nay đang bị mất 4 cái bánh răng. Theo như tôi được Thấy lấy đằng anh lấy đây 4. Thấy lấy đằng anh lấy đây 4. Ba lấy 4 cái đi. Cái gì? Hồi đâu hử giùm hồi. Sao á? Nãy giờ thì hai đội cạnh tranh nhau rất là nhiều ha. Dạ. Và cạnh tranh nhau rất là nhiều ha. Nhưng mà vì cỗ máy thời gian của chúng ta đang trục trặc cho nên là cả hai đội phải tham gia vào cái nhiệm vụ tiếp theo để tìm lại 4 cái bánh răng bị thất lạc. Và chúng ta cũng sẽ chia cặp ra để thực hiện nhiệm vụ này. Các bạn sẽ đến với thành phố Hạ Long. Mỗi một nhóm 2 người, các bạn sẽ thực hiện nhiệm vụ vẽ tranh. Và nhóm còn lại đi đến những cái điểm có đặc sản của Quảng Ninh để các bạn giúp người dân ở đó ha. Ok không? Hay là muốn đổi để đội chứ khác buổi sáng? Không thì Ủa gì? Chưa gì hết lục đục rồi. Ủa? Đúng Không có đâu. Nhiệm vụ của này á là tuy rằng là hai đội hai bên nhưng mà mình phải hợp sức lại để Không cùng. có mà. Nhưng mà tụi em đang đồng kết mà. Rồi, anh là thằng phải đánh xe. Quý trời Miệng rồi. chục gì? Sợ quá. Trời, người ta mới nói con câu hả trời ơi. Anh mất em sao quá. Ôi ơi. Trời ơi. Trời ơi. Ai da. Trời ơi. Ai da. Đâu mà qua. Ôi mẹ. Trời ơi. Thôi thôi mà. Quay lại. Thôi, hủ. Rồi, mất thêm 2 bánh răng nữa rồi. Mất thêm 2 cái bánh răng nữa rồi. Ngày nay cảm ơn bà con rất là nhiều. Một lần nữa cảm ơn bà con đã dành thời gian tới tham gia chương trình. Cảm ơn rất là nhiều. Chúc bà con thật nhiều sức khỏe. Và đây, thưa quý vị, là chương trình 2 ngày 1 đêm tự do. Castrol, thương hiệu dầu nhất bán chạy số 1 Việt Nam. Trời ơi, tập này đi may về gió không hả? Trời ơi, không biết mai mốt chắc là bán xe hơi luôn. Chứ đâu cần đi nữa. Đúng rồi. Vậy không à anh? Ở đời này mà không như vậy là khỏe á. Dạ. Đâu có tốn thời gian di chuyển anh. Đâu tốn thời gian di chuyển đâu. Cứ nghĩ đến đó là tới nè. Hiếu đang đâu? Đang Hà Nội hả? Ôi bảy diện cơm với anh. Cơm anh. Như mọi người cũng đã biết thì dòng thời gian của chúng ta đang bị trục trặc. Chúng ta đã quay lại thời hiện đại. Hiện đại rồi. Xin phép anh về thăm vợ con á nha. Xin phép anh về thăm vợ con á nha. Kiếm tiền anh ơi, vợ con kêu quay lại kiếm tiền đi anh ơi. Chúng ta phải đua với thời gian để tìm 4 cái bánh răng thất lạc của cỗ máy thời gian. Nhiệm vụ của mỗi đội là sẽ thực hiện thử thách và thu thập lại những chiếc bánh răng đó. Mời hai đội lên bốc thăm nhận nhiệm vụ. Đây, khẩu bốc thăm. Rồi ơi. Đó. Thiệt là tuyệt vời. Thời kỳ 2024 rồi. Trời ơi, ai cũng đẹp hết, ai cũng dễ thương hết. Chào mừng các bạn trở lại thế giới hiện đại ha. Đây chỉ là tạm thời thôi, bởi vì như tôi nói với các bạn á, là cái cỗ máy thời gian của chúng ta đang trục trặc và cần các bạn thực hiện nhiệm vụ, đúng không ạ? Thì cứ một cặp như vậy á, là các bạn sẽ thực hiện nhiệm vụ để tìm về một cái bánh răng.
Đến cuối cái buổi ngày hôm nay thì các thành viên của một đội nào tập trung mang về 2 cái bánh răng trước thì đội đó sẽ chiến thắng và sẽ có được một cái bữa ăn ngon vào tối nay. Ăn em ơi, sáng giờ không ăn đi về Phúc ơi. Đúng rồi, bọn mình không ăn được Rồi, gì. khác lắm rồi. Giờ là chơi gì đó chị ơi? Bây giờ nhiệm vụ của các thành viên ở bên kia thì nó là khác các bạn. Còn các bạn ở đây thì các bạn sẽ thực hiện nhiệm vụ của một họa sĩ đường phố. Họa sĩ đường phố. Wow. Wow. Các bạn sẽ đi chào mời người dân địa phương hoặc là du khách đến đây đồng ý để cho các bạn vẽ tranh chân dung của họ. Và mỗi một đội như vậy phải hoàn thành 4 bức tranh chân dung. Dạ rồi. Mẹ ơi, vẽ tranh chân dung nghe, không vẽ tranh biếm họa đúng không? Các bạn làm sao để du khách hoặc là người địa phương người ta xác nhận đó là chân dung của người ta là được. Là giống người là được. Trò này làm như là sinh ra để dành cho Phúc, vì Phúc học kiến trúc. Trời ơi, anh học mỹ thuật. Vậy thì em nghĩ rằng là mọi người nên từ bỏ từ bây giờ. Cua non đi. Từ bỏ từ bây giờ. Cua non đi. à làm em thắng hai em. Chắc chắn. Để Bữa rồi ăn xem. tối nay sẽ là của bọn em. Và mọi người sẽ phải ngồi nhìn như lúc trưa này bọn em nhìn mọi người. Mọi người sẽ quá thân hai của Thìm Thừ lè lưỡi nhìn tụi em. Em cũng yên tâm, một thời gian tôi cũng hay vẽ hình nhân. Và bây giờ chúng ta sẽ tham gia vào cuộc đua thời gian. Địa điểm các bạn thực hiện thử thách khá xa nên các bạn sẽ được trang bị phương tiện di chuyển. Bây giờ xin mời các bạn vào trong nhận phương tiện của mình. Xin chào. Xin chào, xin chào. Rất vui, rất hân hạnh được đón tiếp anh em ngày hôm nay đến với garage sửa chữa chuyên nghiệp của Castrol by Point. Em là Lâm. Theo em được biết, hôm nay thì mọi người chuẩn bị tham gia một cuộc đua ở Hạ Long đúng không nhỉ? Vâng ạ. Đúng rồi. Đúng rồi. Cuộc đua này chắc chắn là mang tính cạnh tranh rất lớn, cho nên em có một lời khuyên cho mọi người là trước khi khởi hành thì mọi người hãy kiểm tra thật kỹ những người bạn đồng hành của mình. Anh thay nhớt chưa? Anh thay nhớt chưa? Em có nhớt nhổi luôn. Ngoài ra, hôm nay chúng ta sẽ có thêm 2 người bạn đồng hành là 2 chiếc xe váy này chưa được thay nhớt Castrol. Thông thường thì mọi người sẽ thay nhớt, đi ra tiệm và nhờ thợ máy kiểm tra và thay. Nhưng tuy nhiên thì ngày hôm nay thì em có một thử thách dành cho mọi người, đó là mọi người sẽ tự tay đổ nhớt vào chiếc xe của mình. Và đội nào hoàn thành trước sẽ có quyền được xuất phát trước trong cuộc đua sắp tới của mình. Tưởng được trước lấy xe này luôn. Trong cuộc đua nào thì cũng có yếu tố tốc độ thôi, cho nên ngày hôm nay chúng ta sẽ chọn sản phẩm giống nhất, đó là sản phẩm Castrol Power One. Sản phẩm Castrol Power One là sản phẩm giống nhất động cơ công nghệ tổng hợp với công thức mới cải tiến 3 trong 1 thì giúp cho động cơ tối đa hóa công suất và cũng như tăng tốc vượt trội. Thì không biết anh em ở đây có biết 3 trong 1 là gì không? 3 trong 1 là gì vậy? 3 trong 1 đó là 3 công dụng trong cùng một chai nhớt. Công dụng đầu tiên phải kể đến đó chính là giúp cho Castrol Power One giúp cho xe máy tăng tốc vượt trội. Tiếp theo là bảo vệ động cơ tối đa trong mọi hoàn cảnh, điều kiện khắc nghiệt. Và cuối cùng là thứ ba, Castrol Power One sẽ giúp cho chiếc xe của anh em vận hành êm ái, cho anh em cảm giác vô cùng thoải mái mỗi khi tăng ga hay là trong suốt cuộc hành trình hay suốt cuộc đua sắp tới. Nói chung là cái này quá uy tín rồi, tại vì bình thường mà em mà chở xe ra mà đi thay nhớt á là đều là người ta khuyến khích là dùng cái Castrol Power One này, kiểu là nó hợp với lại tất cả mọi xe, xe máy, gần như là hợp với tất cả mọi xe luôn, và nó rất là hợp với cái nhu cầu của mình là di chuyển thường ngày. Đó. Và đặc biệt hơn nữa là lúc mà anh thay nhớt bằng cái này á, tiết kiệm một cái là rất là lâu để tới cái lần thay nhớt tiếp theo. Nói chung là xài tốt quá ha. Hiếu nói rất đúng. Và để anh em không phải chờ đợi lâu nữa thì chúng ta hãy cùng thay nhớt để bắt đầu cuộc đua. Để cho xe anh mạnh hơn. Để cho xe anh mạnh hơn. Cho anh 2 bình. Cho anh 2 bình. Đây em chôm bình này nè. Đây em chôm bình này nè. Đâu lẽ vậy? Thì loại lắm. Chết rồi. Đáy máy tay chân á. Vậy là tại nghe anh quảng cáo đồ xịn quá. Về mặt hướng dẫn thì mọi người đầu tiên hãy bóc siêu chai nhớt. Bóc siêu. À đây. Đó. Giống khui xăm banh vậy. Có ăn mừng không? Cố lên Hiếu ơi. Rồi. Bình thường thì chúng ta sẽ cần một cái phễu để đổ vào động cơ, nhưng bây giờ Castrol có thiết kế cho anh em một cái vòi, anh em chỉ cần giật cái nắp lên. Ồ, hay vậy. Và bây giờ bước cuối cùng là anh em vặn nắp và cùng đổ vào xe nhé.
Rồi lúc đầu phải tháo cái bô ra mới chậm đó chứ bộ. Đúng rồi, chứ thôi là mình cũng xong rồi. Trang mấy ông ơi. Cho mình đi trước anh ơi. Anh muốn giờ em ngồi kiểu biker hay là kiểu cô gái? Cô gái đi. Cô gái hả? Không, ngồi kiểu con nít. Ngồi nít à. Mình xuất phát sau nhưng mà anh tin tưởng là em sẽ đến đích sớm. Tất nhiên anh. Trời ơi, mình thay nhớt Castrol rồi mà. Vì đâu mà ngại. Rồi. Rồi, chân chu. Chân chu. Anh trên này. Em ơi kìa. Thẳng ok, trên. thẳng anh. Ai kêu vậy? Ủa khách hàng người ta muốn bịch gì người ta bịch chứ tự nhiên tháo khẩu trang ra. Em team nào vậy em ơi? Ủa dễ chân dung mà bịt khẩu trang. Tại vì bị ngại, ta bị ngại chị Đấy đúng không? rồi, Cái này em đấy thích bịt khẩu trang. Đúng rồi. Đẹp quá. Đẹp quá hả? Bịt khẩu trang đẹp quá hả? Em ở bức tranh này về thì mình sẽ để đâu vậy cưng? Lối ra vào ấy. Lối ra vào ha, để trước cửa nhà cho anh nha. Cái này thuộc dạng gọi là chào mừng ở welcome á. Yên tâm nha con. Yên tâm đi, tụi anh dễ xấu vào trước giờ mà. Ok lắm á. Trời ơi, hai bên này chuyên nghiệp dữ vậy trời. Cô Hòa vẽ xong bức tranh này mang về khoe bố mẹ nha. Em làm theo anh là mấy cây số rồi? 30. 30 cây số. Tuyệt vời em. Ôi 30 cây hả? Anh sẽ tạo cho em một bức tranh tuyệt đẹp. Em để cái tay xuống đi, anh mới vẽ tới cái mặt thôi. Dạ anh xuống tới cái người rồi em bắt đầu tạo dáng giùm anh nha cưng. Chúa chuyên nghiệp. Chuyên nghiệp ha. Chết rồi, bé nó cự lên cái tôi bị sai khung phim từ đầu của tôi rồi em ơi, anh em ơi. Rồi nha, rồi đúng rồi, giữ lại nha em nha, giữ lại vậy nha, đúng rồi, tuyệt là vời luôn. Rồi anh đang vẽ một chiếc mắt cười rất đẹp cho em. Con gái có tin cô không? Đấy, đúng rồi. Nào để anh chuẩn bị xong rồi nè. Em tên gì đó, anh ký anh vào đây luôn. Tên Ngọc. Ngọc ha. Thương em. Ok, bây giờ vô chi tiết nha. Anh thấy là cũng ra hình người rồi. Bé con cố lên nha. Mỏi không? Cố lên nha. Trời ơi, Hoài vậy đẹp quá. Rồi trộm vía đi anh ơi. Chậm vía em ơi. Mà cái việc mình vẽ đẹp nó không quan trọng cơ. Khách hàng có ưng không cơ. Thì đó. Ôi, xe mới thay nhớt là chạy bốc hẳn. Quá tuyệt vời. Cảm nhận tuyệt vời hơn đúng không em? Đúng rồi anh. Giờ mình tới chỗ chiên chả mực. Mình chiên 1 ký. Mình ăn nửa ký. Thì miễn sao chiên người ta kêu là chiên trứng thôi. Chiên trứng thôi, chiên 1 ký mình ăn nửa ký đi. Êm ha, đúng không? Đúng anh. Cảm giác vô máy mượt hẳn luôn. Đúng rồi. Lát nữa mà ra cái đoạn đường mà nó thấy ít xe thì mình tăng tốc nhẹ. Dạ. Coi thử nó bóp máy không ạ? Bóp á, anh nghĩ là bóp á. Hôm nay may mắn thời tiết mát hơn. Dạ. Tỉnh Quảng Ninh là được thiên nhiên ưu đãi dữ lắm. Dạ. Cái gì cũng có. Hèn chi sáng xin chiếc xe là cho chiếc xe luôn. Chơi sao? Thế là bà con cũng dễ thương lắm. Dạ. Ôi, cái chỗ này để làm cái gì nè anh Tuấn? Bữa là cái gì anh quên rồi. Nhìn giống như em tưởng sân vận động á. Cái này buổi sáng ở chỗ kia có cái quảng trường bự lắm. Ồ, thư viện nè, bảo tàng Quảng Ninh nè. Bảo tàng Quảng Ninh bự dữ vậy trời. Trời ơi. Thấy không? Để cách tôi thì cái là mượt lên cái tay ga nó nhẹ nhẹ liền. Dạ. Hồi xưa là phá nhất là những cái lúc mà mới gọi là mới được nhất. Đúng rồi. Dạ. Nó mạnh mượt mà. Giờ mình tăng tốc cái thứ hai chứ để thua người ta đó. Dạ đúng rồi. Cái gì cái không được thua à. Hãy xem ta đây. Hồi hộp luôn á, chưa giờ thấy luôn. Dễ quá, cho người ta mình đổ hồi hộp vậy trời.
Rồi anh xong rồi. Rồi cảm ơn em. Rồi Phúc về đẹp quá vậy. Rồi Phúc là chuyên gia mà. Ôi y chang luôn á. Trời ơi con Quy giờ chưa ra hình nữa. Cho hiện nữa đi anh ơi. Đây cho hiện lên liền. Anh với em xong rồi đấy. Cho đòi người mẫu thứ hai. Anh có uy tín không? Uy tín. Y chang. Em tin chị lắm á. Bé Hồng ơi, bé vào đây. Em để vậy cho tôi. Y chang như vậy nha Hương. Này khách yêu cầu mà, mình làm nghề mà. Anh đang vẽ tóc trước này. Rồi nhìn thẳng nhá. Sắp xong rồi nhá. Em ơi. Em đổ mồ hôi hột. Giúp đỡ em ơi, chùm lại đi em. Phải uy tín nha. Uy tín em ơi. Để em treo phòng khách ấy nha. Em ơi yên tâm em ơi. Để Diễm. Em bé có một khuôn mặt vuông chữ điền này. Rồi xong rồi đó em. Trời ơi. Đây tới rồi. Tới rồi anh ơi. Gì nữa. Chỉnh trang lại bán Đỡ, ua cho quần đẹp. áo đàng hoàng mới bán được chứ. Tụi anh có một cái thử thách là bán 10 phần da ua tại cửa hàng của mình. Thường là bên em sẽ đến đây xong mà mọi người sẽ order ở đây. Còn nếu mà mọi người mà muốn kiếm khách thì sẽ thường ở dưới chỗ này sẽ có một cái quảng trường. Thì đến giờ thì mọi người sẽ ra đấy chơi, thì mọi người sau khi chơi mọi người sẽ phải qua đây mua đồ để ra đấy. Mấy giờ mọi người sẽ thường ra đó chơi? Nếu mà khoảng tầm thì khoảng tầm 7 rưỡi 8 giờ. Giờ mới có đến giờ với khoảng hơn 6 rưỡi. Là mình phải chờ tầm 1 giờ đồng hồ. 1 giờ là mình trễ nhiệm vụ liền anh. Tầm này thì sẽ hơi khó. Bởi vì vâng, tầm này là đang cái tầm mọi người đang giờ cơm. Chả mực đặc sản Hạ Long. Uy tín rồi chất lượng. Xin chào anh chị ạ. Chào cơ sở mình. Chị bây giờ tất cả đây là đồ VIP, sản phẩm VIP của bên mình đúng không chị? Đúng rồi. Ngon quá. Quá trời là đồ đặc sản ngon luôn. Là cái này là chiên là xong ăn đúng không? Đúng. Chị? Dạ bây giờ chị có thể cho em học việc để mà chiên chả mực được không ạ? Được ạ. Dạ rồi. Ở trong kia đúng không chị? Đây. Dạ bây giờ Dạ em đi rửa tay trước ạ. Vâng, rửa tay. Rồi ok cảm ơn chị. Rồi vô đây. Nước vào đây. Mình sẽ lặn mẫu cho các bạn. Dạ đúng rồi. Đây. Đạn mẫu. Ví dụ như quả nếu chả mực cái này. Rồi. Tay mình sẽ để như thế này. Đấy. Mình sẽ lắn. Đấy. Nó có bị mỏng quá không chị? Không mỏng. Đập cái này. Khi nếu chả mực nó mà rách ra mình lại lặn lại. Đấy. Đập vào cái. Đấy. Rồi em vậy là vừa. Vừa rồi xinh. Đấy. Xong mình rồi sẽ thả xuống. Thả vào đây. Đây để cho thêm một số nữa. Đấy. Rồi mình cứ thả vào đấy, thả cẩn thận, không nó bắn đây là bỏng đấy. Em làm em nhìn tưởng miếng sườn anh. Sườn cốt lết. Sườn cốt lết giống ghê. Cái này mà mình ấy dày quá nó có sao không chị? Mình ấy cái độ dày và độ mỏng nó sẽ vừa tầm. Nếu như dày quá dán vào mỡ này nó sẽ bị cháy, ăn sẽ bị khét. Đấy, còn mình sẽ làm vừa tầm thì làm miếng chả nó sẽ giòn và dai và ăn nó được thơm, nó có độ ngậy. Rồi để em chia luôn cho. Như vậy là gắp ra được, xong tí mình sẽ chiên lại một lần nữa. Chiên lại một lần nữa đúng không? Là phải là 2 lần chiên. 2 lần chiên cái gì cũng phải 2 lần nó mới ngon. Em thả vậy được không chị? Được. Cái này món chả mực này là từ bao nhiêu năm rồi chị? Món chả mực cái thuyền sống hàng trăm năm rồi. Có công thức gì không vậy? Có công thức đặc biệt không vậy? Có công thức đặc biệt chứ. Có công thức đặc biệt chứ. Nhưng mà bí mật. Chị có bán công thức không chị? Nếu mà các idol đẹp trai là tặng luôn công thức không phải bán. Trời ơi hay quá. Quá đã luôn. Mực này là mực gì chị? Mực này là mực mai. Mực mai trong em gọi là mực nang. Gọi mực lang đúng rồi. Ai gọi mực lang gọi mực mai thì gọi. Khi mà bóc con mực ra sẽ cho vào tủ cấp đông khoảng tầm 1 đến 2 tháng để cho những cái chất nhựa chảy ra. Thì con mực mới ngon chứ con mực sống nó không làm được. Em tưởng là phải tươi chứ. Không. Cấp đông cái độ rèn nó mới độ dẻo độ dai nó mới có. Xong rồi mình sẽ bỏ ra tỏi đông rửa sạch thấm khô xong bắt đầu làm mới giã. Cho gia vị hành, tỏi và bột lết. Và một chút nước mắm. Xong rồi sẽ sản phẩm như này mình sẽ rán. Cũng công phu quá ha. Nhiều công phu luôn. Rất tuyệt vời em ơi.
Ra hình người rồi nghe. Bây giờ xong bé rồi, bé ra ngoài đợi cô nhá. Bé ơi, bé nào của chị Hòa đâu ấy nhỉ? Em vào ngồi đi. Xin lỗi em nhá, lâu quá. Em đừng có liếc anh, nhìn thẳng á, thì thẳng đúng rồi. Đừng nghi ngờ nhân sinh. Xong rồi em, nghỉ ngơi đi cưng, đi nghỉ ngơi uống nước đi. Em ơi, em vẽ cái mặt ta sao mà ngậm vậy em? Bạn giống mặt anh đó. Giận á, này ta giận á, tức là mình cũng phải nhẹ xíu. Xong rồi em, nghỉ ngơi đi cưng, đi nghỉ ngơi uống nước đi. Anh sẽ cho em deadline trong tranh nha. Nhả là xíu, qua trái nào, qua trái xíu, đúng rồi. Lên. Đúng rồi. Xuống xíu. Đúng rồi. Mệt quá đúng không em? Trời ơi. Sắp xong rồi. Muốn đình công quá. Đừng em ơi, ráng hồi anh cho 5.000 muốn về liền không? Muốn về không? Anh cứu cho. 5.000 cà phê. Cái này người ta bị ta bơm tranh rồi. Về đi. Bơm tranh rồi. Ta mệt đúng không? Vâng. Về đi em, về đi cưng. Về được, về đi em. Bơm tranh đi, về đi. Sắp xong rồi, đúng một cái nữa thôi là xong. Mẫu kế tiếp à, cho em một người mẫu kế tiếp đi ạ. Sao con, biết chú hả? Đúng rồi, đăng ký rồi. Con hả? Con đi học về à? Vâng. Ăn sữa chua không? Ăn sữa chua không? Con ăn cơm xong rồi. Ủa? Sao? Sao bảo là sao ủng hộ tôi mà không sang? Ôi em ơi, em đẹp trai lắm em ạ. Món mình ăn à anh? Dạ vâng, một người đang bán hàng. Ôi em là dễ thương nhất Hạ Long ấy. Anh nói thế ngại quá. Ôi vào ăn nhá. Được anh đi. Hỗ trợ anh nhá, giết nhá. Dạ. Hỗ trợ anh nhá. Vâng. 2 truyền thống. 2 suất luôn. Một mình ăn 2 suất. Ôi, anh dễ thương nhất Hạ Long luôn. Anh này một mình anh mua 2 phần rồi anh. Trời ơi, còn 8 người nữa thôi. Em gái, vô ăn vua chơi. Mấy em ơi, vô ăn sữa chua. Nói nghe nè, tụi anh. Đang đi đâu vậy? Đang đi đâu? Tụi anh có thử đi đâu? Đi hóng à? Tụi em vào ăn sữa chua đi. Ủng hộ bọn anh nha. Phải bán được 10 phần vua. Mà có anh Bảy Hạ Long anh mua được 2 phần rồi. Giờ bà để em vô mua giùm anh 3 phần nữa là đẹp luôn. Đi. Để xe đó. Mua xong con được chụp ảnh Chụp bao nhiêu cũng được. Đây để anh dắt theo luôn. Một Việt Quất, một matcha nè. Vâng ạ, một Việt Quất, một matcha. Một mình em ăn 5 phần anh tạ ơn em luôn. Đi qua làm 2 cốc vua rồi về. Hết. Đi. Ồ, tôi thấy những người dân ở đây dễ thương quá. Em ăn sữa chua không em? Em không. Em mua thôi. Đi sang ăn sữa chua đi. Đó. Trời ơi, tôi nói người Hạ Long mình quá tuyệt vời. Trời ơi, em quẹo trái giùm anh luôn. Hiện tại nhiệm vụ của bọn anh là bán được 10 phần sữa chua. Vô đi, trời ơi. Em tên gì? Ui. Em tên gì? Linh Huyền, vô. Linh ơi Huyền ơi, lựa giùm anh sữa chua đi. Ủa? Đây này. Vâng. Chúc sức khỏe nha. Vâng. Anh ơi. Cái bạn mà em mới rủ vô á là mua cái quán này luôn. Hả, cái gì? Rồi chất lượng quá. Được 1 ký chưa chị ơi? Chưa gần rồi. Ngon à, nhìn ngon quá. Ngon quá. Nhìn muốn ăn thử ghê á. Dạ chị thấy 1 ký đủ chưa chị ơi? Đủ rồi. Rồi bây giờ tụi em xin phép chiên lại nha chị ơi. Có cần phải nhỏ lửa hơn không chị ơi? Không, như vậy là được rồi. Đây em cầm luôn cho. Cái này là bình thường bán bao nhiêu 1 ký vậy? 400 1 ký. 400 1 ký. Chiên lại đấy. Là mình có mang đi xa được không chị? Mình sẽ chiên 80% như lần đầu tiên các bạn chiên. Xong còn là ăn các bạn chiên lại một lần nữa như thế này. Dạ. Ghê vậy? Cho ráo dầu xuống. Rồi em mời chị ăn thử thẩm giùm tụi em coi tụi em chiên là ok chưa? Ôi dày quá. Dày quá. Biết chín chưa? Không biết chín chưa nữa, bị dày quá. Hy vọng nó chín rồi nha anh. Ủa, bạn kế bên một phát 10 phần luôn, dễ thương lắm nè. Tiền em mời mấy anh em quay phim luôn.
Em tên gì? Em tên Dũng, cửa hàng em ở bên cạnh. Dũng ơi, anh nói thiệt, cửa hàng của em á đẹp nhất khu này. Trời ơi. Dũng cũng đẹp. Bán gì? Dũng cũng đẹp nhất khu này. Bán quần áo ạ. Ngày mai sẽ hết sạch. Em cảm ơn anh. Chúc mọi người quay phim thành công nha. Là em không lấy phần nào hết, em tặng cho mấy anh quay phim luôn. Mấy anh quay phim luôn. Em mập lắm rồi, không ăn được nữa rồi. Công đức vô lượng. Em cảm ơn em về nha. Trời ơi. Cảm ơn em. Cầu phúc được phước, cầu tài được tài nha em. Khán giả Hà Long quá dễ thương. Người 2 phần, người 3 phần, người 5 phần, người 10 phần luôn. Luôn. Em trai, nãy giờ làm nhiêu phần rồi cưng? 24 phần rồi anh ạ. 24 phần rồi nha mọi người. Ủa tụi tôi làm tốt hơn thì phải cho tụi tôi 5-6 cái bánh răng gì chứ. Cái cặp bánh răng này chạy về để tập kết, đội nào còn đủ thành viên ở đó sẽ chiến thắng cuộc đua ngày hôm nay. Bây giờ là tới cuộc đua thời gian. Nhưng mà phải chờ lấy sữa chua. Vì người ta cái anh kia anh có lòng anh tặng cho mấy anh em quay phim ở đây thì mình phải mang theo. Khách tới nữa kìa, giờ phải làm sao đây? Bây giờ khách tới. Anh ơi, cái vé anh em mình ok chứ. Chắc phải mở cái quán cơm này bán quá. Với lại em bán áo. Bán áo quần ở đây đi. Bán kế shop anh kêu. Không được đâu. Ân nhân đó. Ân nhân. Tương à? Ngon quá. Ngon đúng không? Ngon luôn. Ngon, ngập ra ngon, chỉnh. Dày anh ngập răng mới ngon phải không? Vâng, em. Vậy là tụi em thành công hay sao chị? Mình sẽ nhận xét hai bạn nhá. Nhận xét giùm em tổng thể. Hai bạn hôm nay làm rất thành công và hai bạn rất chi là khéo tay. Nếu có cơ hội thì mình sẽ mời hai bạn đến đây làm nhân viên nhá. Rồi, cơ hội lên sẽ tới cho một ngày nữa. Ngon quá chị ơi. Ngon không? Ngon quá. Chúc mừng các bạn đã hoàn thành xong thử thách tại cuộc đua thời gian của chúng ta ngày hôm nay. Và đây chính là cái vật phẩm bánh răng của cô máy thời gian mà các bạn cần thu thập. Không cần lắm. Dạ. Ăn đã. Dạ. Giờ này ăn đã. Dạ, không cần lắm. Dạ. Em sẽ ở cái thời gian này và em ăn tiếp. Không muốn đi đâu hết. Tự nhiên qua thời kỳ điện thử này nọ chứ anh. Mất công ăn hết rồi đi. Đúng rồi. Còn đồng đội các bạn thì sao? Kệ đi. Tăng tốc về nhá, về đích nhá. Xin mời đội Hang Rộng nhận đi ạ. Rồi bây giờ tôi cần người mẫu lượt đầu của Dương Lâm với lại Hòa Minzy ạ. Dạ thưa quý vị, mọi người nhìn kỹ mẫu giùm cho em nha. Nếu thấy giống thì mọi người treo một tràng tay thật lớn. Còn nếu không giống mọi người cứ im lặng giùm cho em. Bé này tên là Thu Ngọc, em là Thu Diễm. Và bây giờ là bức tranh của bé. 3 2 1. 3 2 1 giờ. Giống không à? Giống cho em đậu tay à. Bịt khẩu trang rõ ràng. Tóc lưa thưa. Đó em nhấn nè. Tóc lưa thưa nè. Hồi nãy bên kia là có cái ông đèn. Ông đánh đèn nè. Em vẽ cái ông đánh đèn luôn. Thu Ngọc ơi, em xác nhận giùm chị coi đây có phải là chân dung của em không? Có. Cảm ơn em. Yeah. Cảm ơn gái. Xin mời mẫu của Hòa. Rồi, con ngồi đi con. 1 2 3. Tuyệt vời. Dễ thương. Dạ, bé mắt một miếng nha chị ơi. Đây, môi đỏ đây mà áo hồng nha chị ơi. Con gấu màu cam nha chị ơi. Đấy, được không ạ? Cảm ơn con nhiều nhá. Dạ rồi, 1 2 3. Đấy, cũng được hả? Hòa ơi. Hòa ơi. Em làm sao vậy? Em ơi. Mọi người ơi, cái này con gái hay con trai? Ủa, tóc của bé nó xuyến vậy nè. Nó xuyến hả? Tóc mà xuyến.
Giống không ạ? Tóc của em nó như này mà. Đấy, đấy em cười lên. Đấy, có cả cái đồng điếu đây này. Đấy, răng này là răng hạt vuông, hạt ngô em vẽ luôn mà. Đây nhá, chị tặng nhá. Rồi, bé ơi, em có xác nhận đây là chân dung của em không? Có ạ. Hồi nãy khi mà em yêu cầu anh vẽ thì cái tư thế của em sao, làm lại giùm anh cái. Không phải, ông ngừng đâu. Đây mà. Đúng rồi, làm đi. Rồi chưa? 3 2 1 đây. Trời ơi, sợ nha. Đây. Rồi trong lúc mà vẽ như này bé có lâu lâu tém cái mặt ra, tém mặt ra đi cưng. Cho nên em đã mạn phép vẽ 3D. Đây. 2 option. 3D. Phủ mở. Phủ mở. Về. Nhung ơi, em có xác nhận đây là chân dung của em không? Nhung. Nhung ơi. Nhung ơi. Nhung ơi, ba mẹ mình cho mình hình hài, tại sao là ra một thây ma như thế này? Nhung ơi. Nhung ơi. Nhung nè, bên đây là em nè Nhung. Nhung bên đây cũng là em nè. Nhung ơi, đẹp gái vậy mà không lẽ chấp nhận hình mình khuất mặt khuất mày. Về đây. Rồi cái tay gì mà suôn ruột như thế này? Cho anh hỏi đây có phải là em không Nhung? Lý do là em yêu quý chị nên là em sẽ nhận. Tụi em xong rồi. Bọn em cũng xong rồi mà. Không có. Dạ đây là bước chân dung đầu tiên của em, của bạn Phương Thảo. Rồng. Sai, vẽ Lê Dương Vũ Lâm rồi. Cái mặt y chang Lê Dương Vũ Lâm. Thảo ơi, em có xác nhận đây là chân dung của em không? Đúng ạ. Rồi, mẫu thứ hai của Huy đâu? Em ngồi tư thế giống đứng y vậy mà, tư thế mà em nghênh ngang lên á. Đúng rồi, mặt qua bên trái xíu. Và đây là bạn Gia Huy. Wow. Hay. Hay, vẽ hay. Dễ thương rồng luôn. Rồi Gia Huy ơi, bây giờ em nhìn vô em xác nhận coi có đây có đúng là vẽ em không? Đúng ạ. Giống không? Đúng rồi. Giống bao nhiêu %? 100%. Tôi rất là mong muốn xem coi là đẹp lắm luôn. thành phẩm của họa sĩ Đức Phúc như thế nào. Mọi người ơi, đây là bản mẫu đầu tiên của mình nhá. Em luôn. Tưởng hình chụp không á. Đúng. Em xác nhận coi có đúng là chân dung của em không? Em chấp nhận ạ. Chấp nhận. Cảm ơn Thúy Hằng nha. Đây là bạn Bảo Ngọc ạ. Vẽ giống anh Đức Phúc hơn. Đúng, hợp lý. Cũng giống. Em thấy giống em không? Chưa thấy Đúng em luôn. Nếu mà cho điểm thì em chỉ là bức tranh này mấy điểm đây? 100 điểm. 100 điểm. Yeah. Bạn nói đúng mà anh sao đấy? Đây, như vậy là cái bánh răng cuối cùng của đội núi to ha. Dạ đây. Castron Power One. Nhưng mà nãy đây em chứng kiến là hai thế hệ che già mang mọc rõ ràng. Sao? Hồi nãy ở đây là Hòa Miji, khán giả đã kêu Hòa Miji. Cầm lên là tất cả mọi người đều hướng về Hòa Miji. Ấy vậy mà chỉ bóng dáng Hiếu thứ hai thôi thì tất cả khán giả đều quay lưng một cái bát. Hòa Miji đứng lại thì em thấy được cái sự chới với của cây măng già, của cây tre già. Sao vậy?
nó bị thế hệ á, cảm thấy mình bị quay lưng á và bị tủi thân. Mọi người ơi, trời ơi. Không có em đặt điều thôi Hoài. Đúng rồi. Cái tập thể như này nè, những người xuất hiện đứng sẵn cho người ta nhìn từ đầu đến cuối, nó khác với cái việc những người đến sau chứ. Quay lưng hết, tất cả đều quay lưng hết. Tại vì cái đó là cái bên theo dệt câu chuyện thôi, giờ mình test không? Test. Hòa Minh Chi. Hòa Minh Chi. Lê Dương Bảo Lâm. Anh ơi, người ta quay lưng với anh đó. Người ta quay lưng với anh đó. Dương lại, Dương lại. Thôi, Dương lại. Trời ơi. Diệp. Trời ơi. Nói chung là khán giả Hà Long là rất là thương nghệ sĩ, cảm ơn vì điều đó ạ. Cảm ơn mọi người. Như vậy là tất cả chúng ta đều đã hoàn thành nhiệm vụ. Nói về cái luật để mà ăn sướng ăn khổ ngày hôm nay, chúng tôi có nói là thành viên của đội nào tập hợp về đây và hoàn thành nhiệm vụ trước 4 thành viên của một đội là sẽ chiến thắng, đúng không ạ? Và như vậy là các bạn thấy là 4 thành viên của đội nào về trước? Đội em. Xin chúc mừng đội Núi To, các bạn là đội chiến thắng. Yeah, trời ơi, thấy đồng dáng rồi. Đồng dáng rồi, sáng giờ. Sáng giờ thua không? Sao đi chậm dạ? Bên đây về trước nhất. Không, ý là bên này về muộn hơn. Là có rip cho hai người này chưa? Không có đâu. Không rip thì quậy. Nam kêu từ từ thôi. Anh Nam kêu từ từ, anh Nam nói này. Hồi nãy nè bên tôi vẽ thắng trước. Thì chị nói là chị bà đổi đâu? Vẽ thắng trước. Trời ơi, như vậy mà. Không, anh Nam đâu bằng đâu, em đẻo giác. Chị có nói là vẽ trước. Nhưng mà quy định của chương trình á là vẽ người. Vẽ người. Con bé nó không phải người. Con bé nó không phải người. Trời ơi. Cái xe của tụi em á, độ nhớ vô là chạy nhanh lắm anh Nam. Từ từ thôi. Vừa xong bắt đầu cái hiểu. Để chạy để em. Thôi anh em. Nghe anh, từ từ thôi. Sao vậy anh? Vừa cua. Chạy tiếp. Vừa cua một cái. Quy quýt vô. Không muốn đi đâu hết. Tự nhiên qua thời kỳ điện thử này nọ chứ anh. Mất công ăn hết rồi đi. Đúng rồi. Còn đồng đội các bạn thì sao? Kệ đi. Sao mà ác nhân răng đất vậy? Quậy bự đi. Quậy lên. Quay. Thưa quý vị thân mến, trên hành trình này cuối cùng chúng tôi đã thắng được một ván. Yeah. Và chúng tôi đã làm bằng tất cả để team khán giả luôn ủng hộ chúng tôi. Không kìa. Trời ơi. Tôi quậy. Không cưới thì tôi quậy. Núi To lên, bốc thanh đi. Bốc cái gì? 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 Từ từ. Rồi, Tới giờ rồi, uống thuốc thôi, uống thuốc. Về uống thuốc. Còn con nữa. Rồi, dẫn đi. Rồi, về uống thuốc luôn. Chào mọi người nha. Chuyện gì vừa xảy ra? Chuyện gì xảy ra giờ? Ai ồn ào vậy? Không biết nữa. Như vậy là chúng tôi đã hoàn thành được cái buổi chiều rất là vất vả với sự yêu thương và hỗ trợ rất nhiều từ các anh chị em, các bạn của tỉnh Quảng Ninh. Xin cảm ơn nhiệt liệt. Bây giờ chúng tôi phải có một hành trình mới rồi, nên chúng tôi cũng tạm biệt bà con ở đây và chúc cho bà con thật nhiều sức khỏe, gia đình hạnh phúc. Đây là chương trình gì ạ? 2 ngày 1 đêm tự do. Mở Vion xem Tiểu Tam không có lỗi. 20 giờ thứ 5, thứ 6 hàng tuần. Dù là ngày buồn hay vui ngày nắng nôi hay mưa dầm
có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặt kè đến tôi thấy huy hoạch một phần trời đẹp chẳng có cho anh em mình. Xin chào mừng các bạn đến với khu nghỉ dưỡng thương hiệu quốc tế đầu tiên tại Vân Đồn, Wyndham Garden Sanssouci Vân Đồn. Wow. Vân Đồn Mãi Đỉnh, Vân Đồn Mãi Đỉnh. Đây là một cái khu nghỉ dưỡng mới tinh luôn. Mới tinh. Gần như là vừa Còn mới em khai Mùa trương Sơn và luôn á. chúng ta là một trong số những vị khách đầu tiên. Tại khu nghỉ dưỡng Wyndham Sanssouci Vân Đồn ngày hôm nay thì chúng ta sẽ dùng bữa tối thịnh soạn do nhà hàng đặc biệt chuẩn bị riêng cho đoàn chúng ta. Quá đã. Chúng ta sẽ chơi game ngủ đêm ở đây và sẽ có một cái phòng nghỉ dưỡng rất là đặc biệt. Wow. Phúc ơi, riêng buổi sáng em thể chơi em nhường nhịn được. Đúng. Cái game cuối em phải chiến đấu hết mình cho anh. Buổi tối là không có anh em gì hết. Tôi sống chết với anh. Lật bàn với em á, vẫn mà. Lật đi. Rồi bây giờ xin mời mọi người dùng bữa đi ha. Rồi. Là mình cũng được ăn ngon luôn. Là mình cũng được ăn ngon luôn. Mình cũng được ăn ngon này. Trời ơi, vậy hả Chi? Lớp như chị Máy đỉnh luôn. Khoan, em ơi. Cảnh giác lên. Giá hả? Em xin bạn phép đọc menu. Đầu tiên là salad nhiệt đới sát sùng. Đây. Quang lặng sông khói. Wow. Má bê nấu chậm nha, không nấu nhanh. Đúng. Nấu rất chậm với củ ba kích. Trời ơi, ba kích anh ơi. Trời ơi, em đọc tiếp nè. Cơ chay Vân Đồn. Trời ơi. Cơ chay. Ruốc lẩu nấu chua, lẩu cù kỳ. Cù kỳ. Có này ngay hay nè, ngán hấp xả. Trời ơi, ngán mà hấp xả. Rồi ngán không anh? Có con ngán luôn. Ngán ngon lắm á. Nó là ngán ngon luôn á. Đặc sản luôn. Đúng rồi. Đây là cái cá trùng khả năng là sấy á. Trời ơi, anh Giang điệu nghệ quá. Mời cả nhà nha, mời cả nhà. Em mời anh chị. Mọi người ạ. Nói chung là cái nào ăn salad cũng gọi là hợp lý ha. Hợp lý hết. Một cái món rất là healthy. Ồ, đẹp quá. Cái salad thì với cái sốt thì ngọt ngào nhẹ nhàng ha. Dạ. Cái cá sùng thì sấy khô giòn. Vị biển đậm đà ha. Có chút chua chua của cái gì nè? Canh dây bưởi. Nhưng mà trang trí rất là đẹp anh. Trang trí rất là đẹp luôn. Khách sạn đẹp quá trời luôn á. Đồ ăn ngon nữa. Phúc, thấy sao? Ngon lắm anh ạ. Ngon quá. Phúc là thích ăn cái kiểu này lắm á. Nhưng mà con này đắt tiền phải ăn hết mới được. Khói. Rồi xin mời, đây là món má bê nấu chậm củ ba kích yên tử ăn kèm với xôi đông triều ba màu. Trời ơi. Rồi. Nghe hấp dẫn. Nghe đã quá. Ba kích là cái nào đâu anh? Em lần đầu nghe. Nấu với củ ba kích thôi em. Người ta hầm trong đó rồi hay sao? Củ ba kích nó đắng. Của mình đâu? Của mình đâu? Của mình đâu? Ủa của em đâu? Đội mình thua đó. Đội mình thua đó. Ủa? Vậy thôi, mình ăn salad thôi chứ. Ủa? Trời ơi, làm ăn ham. Trời chị ơi, làm em ăn quá trời ăn. Bây giờ còn có 3 miếng em phải ăn từ từ nè. Cái món này lần tiên em ăn nha. Nhưng mà cái nước sốt nó rất là thanh, nó không bị gắt như một số cái hương vị nhà hàng khác làm. Hành hạ nhỏ hoài vậy? Ủa sao không hành hạ được? Ủa? Tại sao hành nó? Ở đâu mà có đây ăn? Tịch tu. Quý anh thương anh rồi. Thương cho mà không chữa cho ta. Anh nói là người đàng hoàng là phải có cuộc sống tốt hơn. Đúng rồi. Với lại hồi nãy em bé trung thực nữa. Nó nói con bố luật chơi cái là nó mình nó nói đúng mà. Xứng đáng. Trời ơi. Trời ơi, có miếng ăn nó cũng cướp nữa. Nhìn thấy cuộc đời không? Là một nhóm chung với nhau, chị em, nhưng khi ăn thì âm thầm ăn và chị âm thầm đói. Cuộc đời nó vậy đó. Em thấy đây là một cái món rất là ngon và em sẽ trở lại khách sạn này vì món ăn này. Wow. Em là thầy đã thắc mắc nha, cái vị ba kích là của ba kích nó hầm chung với lại cái nước sốt. Đúng rồi. Mà thường là người ta để ngâm rượu mà để kết hợp với lại món ăn á là rất là lạ luôn á. Tôi khao khát được ăn mà không được, cái tại tôi thua thôi đó. Nhưng mà em trai đầu bếp trưởng kia em đã nói em sẽ đánh lẻ với tôi đêm nay. Trời ơi. À anh bếp trưởng.
Anh ơi. Tội nghiệp ảnh lắm á. Đứt luôn kìa. Anh ơi, 83, 86 anh luôn á. Anh Đức mãi đỉnh luôn giúp em. Đức ơi, gia đình hạnh phúc nha. Anh Đức ơi. Em ơi, trong bếp còn gì không Đức ơi? Xin mời lên món thứ ba đi ạ. Ok. Trời, ngon quá, hết luôn á. Tới mình á, lên món thứ ba tới mình. Tới mình rồi. Bên em ơi. Yeah, cơ bắp, quay. trai cơ bắp. Yeah. Ủa gì vậy? Bé ơi, nãy bé xin chữ ký anh mà bé. Đúng rồi, nãy xin chữ ký em qua đây bé. Nãy xin chữ ký mà kiếm. Dư rồi, dư dĩa không? Phải dư không? Lên qua em coi chó. Đây là món ruốc lỗ nấu chua. Trời ơi, khúc gỗ. Ruốc. Ở ngoài đây á, nó cái con bạch tuộc mà cái rau dài á, nó gọi là ruốc. Em ơi, chú ơi, cô ơi, chú không ăn đó không cô? Cô ơi, cô chỗ lòng thương nghe cho con nghe. Không ăn, đây bên tôi dẹp cho. Sang làm nô tỳ cho chú đi. Hai chị em sang đây. Cậu sẽ cho các con hết tất cả các món này. Hết luôn hả? Vâng. Ôi, cậu thương nha, cậu thương chúng chỉ con. cần giúp cậu giữ lớp make up đến hết ngày mai. Giữ lớp make up à? Con sẽ bảo vệ lớp make up của cậu. Ai đụng tới là khi đụng tới mạng sống của con. Cậu ví dụ đi. Cái gì? Ai tẩy trang đi. Ví dụ tôi xin phép tẩy trang. Để con. Trời ơi, không? Tẩy trang không? Không tẩy trang. Tẩy trang. Tỷ. Được không cậu? Được không cậu? Cậu cho con một đĩa luôn. Trời ơi. Quang Trung. Thôi để lại. Chúng tôi không đồng ý. Để lại đi ạ. Ủa sao chị? Bởi vì muốn ăn phải có trò chơi. Chúng tôi có chuẩn bị trò chơi rồi. Ủa chị lúc em qua đây là em diễn sao chị không ngăn em lợi? Em diễn xong có chị không chịu. Ở đây có một cái mini game vô cùng đơn giản luôn. Trong 4 người của đội thua tối nay thì chỉ có một người là không được ăn thôi. Ồ. Mình xin mời đem đạo cụ ra đi ạ. Các bạn sẽ chơi chung một miếng tàu hũ này. Lần lượt từng người sẽ sắn tàu hũ sắn ăn ha. Ai làm đổ cây cờ thì người đó không được ăn. Trời ơi. Lỡ như cái này em có thua đó thì đáng chịu. Chứ ở đây không có vụ em gái đồ này nọ không có nha không? Một muỗng ngọt sắn ăn nghe nè. Em hay sinh nhật mình hãy gì mình sắc bánh kem thì cưng. Rồi ăn hết miếng đó luôn. Phải ăn hết miếng đó. Ăn hết miếng đó nha. Ăn hết nha. Trời ơi, tha phải chưa tha. Trời ơi. Ăn hết luôn đi bà. Trời ơi. Hay quá bà ơi. Chấm ói rồi. Đó. Trời ơi, còn miếng rớt. Trời ơi. Ê, bây giờ ba để mình sẵn sao hồi tí nữa tới bả bị gãy không? Chơi không? Đúng rồi. Ai chỉ đi. Thì làm mà sẵn sát vô xíu. Sẵn mạnh lên. Lấy vô anh Lâm. Đúng rồi. Ban tổ chức cho chơi chiến thuật mà. Coi chừng nha, coi chừng tính người hạ ta nha. Chết luôn đó. Bên đây trước, cái kia đi sau, đúng rồi. Thì nguy hiểm gì? Ủa sao anh nhùng vậy? Nhung. Nhung vậy? Trời ơi, anh đưa áp lực lên người khác vậy? Cha ba con mà. Tao sẵn như vậy luôn nè đó. Một nhát nè. Nè, anh chỉ thịnh một cái ra nè. Thấy chưa? Mạnh lên em, mạnh lên. Tới quà rồi. Mạnh lên. Không, giờ em đổi ý em không muốn hại Du Hòa nữa. Rồi hay quá Hiếu ơi. Mấy con người vô tâm vô tính vô nhân đạo này. Thank you. Để xuống bàn đi chỗ ha. Thôi mình cũng đâu có cần phải ăn nhiều đâu. Trời ơi, không có nhân tính cắt á. cái miếng mà mỏng như cái lát đào trong cái ly trà đào luôn. Ai à. Vô tình. Sao tự nhiên chơi cắn hết hết vậy? Theo trend em ơi. Lo. Vậy thì em sẽ chơi tới với anh. Ba nhắn nữa, ba văn nữa. Rồi.
Ê, đi nghiêng quá, đi. Hợp nghiền miếng đậu hũ. Rút tay về ngay, nhanh. Chết con Diễm, ngày con Diễm đền tội đã tới. Chết mất. Nghiêng câu ca dao. Nghiêng mất. Nghiêng. Chết rồi, cái này sâu quá Diễm ơi, sao em vô sâu như vậy? Chết rồi, em đi móc Diễm, không đọc chú. Sao mà sắn mà đọc chú vậy? Móc phải như này không trả tiền nha. Sao em móc sâu như vậy? Cái gì mà nghe Nam Mô luôn vậy Diễm ơi? Đổ rồi, chán rồi, đợi Diễm đi rồi. Nghiêng. Chạy cây cờ luôn rồi. Cả nói rồi. Hôm nay Diễm đeo Jenny cũng xứng đáng ha. Ngon quá. Đây là món cơ trai Vân Đồn xào tỏi. Trời ơi, ngon luôn, chúng món ngon luôn. Trời ơi, ngon luôn, chúng món ngon luôn. Còn thủ không em? Cho vị nữa cho bên kia thực tập. Tiếc quá. Đúng ý Diễm chưa? Không đúng. Người đàng hoàng là phải có việc sống tốt hơn. Ăn đi ạ. Dạ mời gia đình. Wow, thôi được rồi. Ăn thôi. Phúc ơi, bây giờ mới ăn nè. Sao anh cho em một ít nữa? Cho em đi đây nhé. Cưng không? Dễ thương. Cưng ha. Hay thật. Cưng ha. Sẽ có cái trên này. Đó, cưng không? Anh cho em miếng nha. Dạ. Ê hay quá. Đó, em cảm ơn em. Đó, để đi du lịch đó. Cảm ơn em nha. Không có đâu. Không có đâu. Tám ơi. Dễ. Sao ăn giật của bạn? Tại sao Diễm ăn giật của bạn? Có người chơi mà không có gì ăn nữa Năm ơi. Tức quá mà. Người đàng hoàng là phải có việc sống tốt hơn. Ăn được miếng nào chưa? Em ơi, anh xịt cho em cho anh một miếng. Cho anh miếng đi. Trời ơi, Phúc ơi, anh lại em luôn Phúc. Miếng anh đến miệng rồi mà rớt rồi. Em còn một miếng nữa. Có miếng hả? Nè. Ủa, ăn vô chồng mình. Ngon. Cảm ơn em nha. Dạ. Món tiếp theo của chúng ta sẽ là món ngán hấp xả.
đừng rời khỏi vị trí của mình nha. Wow, thơm quá à. Thơm quá. Người đàng hoàng là phải có cuộc sống tốt hơn. Tốt hơn. Tốt hơn. Tốt hơn. Tốt hơn. Đây là một món lẩu tên là cù kỳ. Mặc dù là tên là cù kỳ nhưng mà ăn nó sẽ không có kỳ một tí nào. Ăn nó rất là ngon. Ăn chưa? Khi mà em nhìn thấy cái đĩa topping là em đã thấy rất là bị thu hút bởi rất là nhiều topping hay ho. Em rất là thích những cái món mà được làm từ những cái băm nhuyễn này ra xong rồi là trộn lại, vì em muốn khám phá xem trong những cái thứ băm đấy nó là những cái gì. Thì ăn túi mùi đi. Thì ăn túi mùi đi. Thì ăn túi mùi đi. Em đang ngồi ngoài kia mà xem vào đây, kia mà xem vào đây. Nhưng mà sao cái móng của cái con này nó đen vậy? Cái càng à, cái càng. Cái giống nó vậy á. Con cù kỳ là nó đen cái đó anh. Đúng rồi. Cái mai của nó màu lúc cam. mà nó sống á thì nó đen hết luôn. Nhưng mà luộc chín á thì nó đỏ những phần này, còn phần này đen. Cô cậu bé. Cảm ơn cô cậu bé vì đã giúp cho tôi mang những cái bát. Gì vậy? Sao vậy, bị gì vậy? Ai ăn hiếp em? Gì ăn hiếp em? Không có cho xúc động thôi. Đồ ăn không ngon hả? Để lấy lại cho. Không có, nó cho em mà. Dạ, đồ ăn không ngon là gì? Đức Phúc, hãy húp một miếng đó, nhai rồi. Ngon quá. Ủa? Hay quá. Nó ngắn hơn chút cũng được. Em thấy cái mùi vị trong đó, nó có vị chua không? Giờ để em hai mặt hơn chủ em nói. Dạ anh giờ cứ nếu mà nói không được cứ nói, con nói giùm cho. Thôi anh Lâm nói đi. Và cái nước nó chua chua rất là thanh. Bên cạnh đó kết hợp với rất nhiều topping, ví dụ như là chả cua kèm theo đậu hũ và nó chua chua của cà nữa, tạo một hương vị rất là đặc biệt của miền Bắc quê hương ta. Mới ăn mà. Và như vậy là bữa ăn tối nay của chúng ta do nhà hàng Wyndham Sanssouci mang đến thì hy vọng là chúng tôi đã giúp cho các bạn có được một cái bữa ăn ngon đầy đủ dưỡng chất ha. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục chơi một cái trò chơi tiếp theo. Trò chơi này sẽ quyết định chỗ ngủ tối nay. Chỗ ngủ tối nay. Trời ơi, quyết tâm nha. Quyết tâm nha. Đồng Lâm nha. Đồng Lâm. Nãy giờ là tiểu phẩm hề đồ này nọ, đồ ở đời rồi thôi. Dạ. Tụi em thua cũng gọi là giả bộ thôi. Được. Còn với cái trò ngủ này thì bên kia tới đâu thì tụi em tới đó. Được. Câu trước là tụi em đã sụm một lần rồi, nhớ không Hiếu? Đã cực khổ quá nhiều rồi. Thì bây giờ không cực khổ nữa. Tôi thì cũng không nói gì nhiều. Tôi biết Đức Phúc là cũng nhà cao cửa đẹp. Dạ. Bé cũng có bố mẹ lo từ nhỏ. Rồi. Nên cũng không quen cuộc sống rồi nắng mưa dãi dầu. Trời ơi. Sẽ cố gắng sức cho bé nó thử tối nay một lần nắng mưa dãi dầu. Ủa? Mẹ. Chú chơi mẹ rồi. Làm sao để cho hai đứa em tôi mà bơ được? Đúng. Đúng. Vua trò chơi không ai thua được. Nắng mưa dãi dầu cùng nhau. Nắng mưa dãi dầu cùng nhau. Anh nói giống như là anh chơi game giỏi lắm vậy. Vung tay ra trời. Muốn thắng là anh thắng. Hôm nay có em trong đội thì em sẽ thay đổi lại dập quá, em đẩy cha nghe nói chuyện với tôi. Đúng, em bôi cái mascara nói chuyện với tôi. Tôi sẽ mà chiếu lại đoạn lúc nãy em vừa hứa gì với tôi. Ôi cậu thương nha, cậu thương chỉ cần giúp cậu hứa lớp make up để ngày mai dự lớp make up vào con bảo dự lớp make up của cậu. Ai đụng tới thì đụng nặng sống con cậu. Trời ơi. Rồi ăn trời rồi ơi, xin lỗi. Sao Hòa có quyết tâm không Hòa? Trời ơi. Sao quyết tâm như thế nào em? Tới bên chuyến này luôn. Các nghệ sĩ nữ là đã ai phải ngủ bờ ngủ trời chứ hả? Nhiều lắm. Nhiều lắm. Em tiếp theo á. Em mơ màng người đầu tiên. Hình như em hơi mơ màng đến với chương trình hả? Mà nếu mà chú An ngủ thì em là người đầu tiên đó. 6677. Hỏi lại gì đi? Hỏi lại gì đi? Cái gì vậy? 66 bẩn bẩn. Trời ơi. 81 82.
Là gì? Ngày mốt có thai. Ngày mốt có thai. Đồ 69. Là gì? Đồ lật mặt. Đồ 01. Là gì? Không trột cũng khỏe. Với những hình ảnh vừa rồi chúng tôi quyết định luôn ném tôi thắng cũng không cho vô trong ngủ. Trời ơi, nhưng mà bọn em không có thua được anh ơi. Vô cái. Vô. Hay quá. Vô. Clement mới không chỉ sạch khâu mà còn lưu hưởng nước hoa đẳng cấp suốt 24 giờ. Mưa dòng có sao đâu anh em mình còn có nhau khói áo mình kề màn đêm không hỏi là kệ không hát hoài vậy. Mình chơi đâu chẳng có cho anh em mình. Bây giờ sẽ là lúc chúng ta chơi một cái game để quyết định chỗ ngủ sướng ngủ khổ. Ai vậy? Ủa em đội nào vậy? Bún ơi. Trời ơi, nãy giờ sao Em Bún? không tin đội em đúng không? Em tin đội em nhưng em cũng thích ở bên đội Thị. Ôi. Đi bán em đi có ba người thôi. Ba tụi tôi chơi mình. Thật ra thì chúng tôi biết là ngày hôm nay các bạn cũng đã rất là mệt mỏi rồi. Thì chị ơi giờ cho tới sáng mà đâu? Không, trừ Dương Lâm thôi. Dương Lâm sẽ cho tới sáng. Các bạn còn lại thì cũng đã mệt mỏi sau một cái ngày dài khá là vất vả rồi. Và ngoài ra thì chúng ta có hai khách mời mà theo tôi nghĩ là cho chúng ta cần nâng niu. Em nói chuyện đi em im vậy. Hồi nãy là dữ lắm. Em chưa bao giờ xin xỏ ai. Đây là Hòa Miji mới sớm mai. Đây là Hòa Miji khi xế chiều. Bác Ninh sao đó? Bác Ninh á là lúc nào cũng chơi hết mình và chơi làm sao để người ta không có khinh. Cho nên là bây giờ em đang nghe cái luật mà mọi người ồn quá. Hay quá. Em rồi đang muốn chơi để mà thắng mà mọi người. Chúc bà con một đêm sao nè. Vui vẻ. Bà con một đêm gọi là 86 rồi ơi. 86 coi như là mãi đỉnh luôn mọi người ơi. Đến giờ phút này 2 ngày một đêm đối với em là mãi đỉnh luôn anh em ơi. Cái chuyện mở mắt lên. Mở mắt lên. Không phải, có phải mệt đâu. Cặp bi vậy. Dạ hơi nặng. Bây giờ thì chúng ta cũng sẽ chơi một cái trò chơi quyết định chỗ ngủ và nó rất là nhẹ nhàng thôi. Các bạn nhìn đằng sau lưng các bạn đi. Wow. Trong 25 cái bục đặt ở đây thì sẽ có 5 cái bục có ghế thật ở trong đó. Lần lượt từng người sẽ chọn số và ngồi vào cái bục. Nếu như không phải ghế thì cái bục này nó sẽ sụp xuống. Wow. Trời Sau đó ơi. chúng ta sẽ xem tỷ lệ ghế thuộc về đội nào nhiều hơn thì chúng ta sẽ có đội chiến thắng và đội đó sẽ được ngủ ngon. Tối nay ok 25 có bao nhiêu cái? Trong 25 cái chỉ có 5 cái ghế thôi. Trời ơi, Mày đuổi rồi. xác suất là chỉ có mấy cái mà không ghế em đề nghị là bỏ bàn trong vô. Đúng. Biết đâu có bàn trong sẵn rồi em khỏi suối. Rồi cái luật chơi rất là đơn giản đúng không ạ? Đúng ạ. Rồi chúng ta sẽ xem kẻ đội đi ha. Dạ. Bây giờ nè, tôi tâm sự sơ lược nè. Dạ. Đừng có nghĩ mà tìm ra cái ghế bằng cách lồi lõm nha. Tại không liên quan, tại cái ghế. Đúng, cái ghế trái này thấp hơn. Còn cái cục gỗ này được thiết kế. Và anh ông thiết kế làm chơi với mình cũng nhiều năm rồi. Nên nói mấy anh cha này cái không có ghế tôi sẽ làm cho nó lồi lõm. Còn cái có ghế tôi sẽ làm cho bằng phẳng không có đâu. Mấy anh cha tôi làm ngược lại. Là những chỗ đâu lồi lõm khả năng là có ghế cao. Trời ơi thì anh nghĩ vậy anh cứ chơi vậy đi. Tư duy ngược. Mà ai đi trước đây? 2, 3. Em đi trước, em chọn số 12. Thích số nào rồi? Vô. Ngồi mạnh nha. Làm một cái đùng. Nhảy luôn. Nhảy lên, ngồi xuống. Phải hề lên. Hề lên. Búng lên, hề lên cho anh nha. 3, 2, 1 nhảy. Thua. Có ghế mà đang ngồi. Có ghế mà đang ngồi. Có ghế. Có ghế này hả? Có ghế. Khoan, có ghế là sao vậy được? Có ghế mà. Có ghế. Đứng lên xem. Có ghế kìa anh. Có ghế. Ghế đậu. Bên kia 3 chìm 7 nổi 6 lên đên. 6 lên đên. Vậy số mấy Ngân? Số 5. Số 5 ok Ngân. Trời ơi nhìn là có vẻ là cái đùng nha. Anh em đếm cho em cái 2, 3 đi ạ. 1, 2, 3. 3. 3.
Phá game rồi. Phá game. Em mới là người phá game đó. Đau quá nhảy đau bị thốn. Trời ơi, bị bẹt xương chậu. Rút kinh nghiệm cho người sau đi. À, tức là hồi nãy giờ hai cái mà vừa nhảy á, hai cái nó gọi là không phản phiu. Dạ. Là không có ghế. Cái nghĩ mình nghĩ ngược lại. Nhưng mà thực sự đó là vậy. Tiếp theo, tới đội bên đây. Em cử vua trò chơi online ra. Cho em lời khuyên đi. Tỷ lệ thấp lắm, 20% mà. Số 3 đi. Giao lẹ đi nhìn gì? Để tôi. Nhìn không có nhìn hả? Mắt để chân hay không nhìn. Chọn số 3. Số 3, xin mời con. Vô. Đúng rồi, tôi biết rồi đó. Chắc chắn là nhìn vậy chứ chọn hàng thứ hai, bảo đảm. Vô đi không? Lựa cho ta đi. Thôi. Nó đó. Xuất ra. Nó đó. Xuất ra. Đúng rồi, nó đó. Chọn. Ok. Cắm đầu luôn. Cắm đầu cái chí mạng. Cắm cái đầu luôn. Nhảy một cái chí mạng cho em anh Tuấn ơi. Nam Thần. 1 2. Chưa. Một. Em đếm cho. 1 2 3. Bởi gì vậy? Trời ơi, anh là ai nhà ngoại cảm nào đây? Đúng là nam thần điện ảnh luôn. Không chơi tôi mà. Nãy anh có 24 đi. Trời ơi, 24 đi luôn đó. 24 rất là nhị tử mà. Number 10. Number 10. Ok. Trời ơi, 10 khó thì anh chọn 10 thì tụi em khó ăn nói với vợ anh. Đông, Tây, Nam, Bắc. Đông, Tây. Đây, hướng này. Để tôi phóng qua bên đó. Phóng qua anh. Rồi vậy, phóng xa vậy? Đọc, đếm. Đọc gì anh? Rồi, chuẩn bị. Vô thể. 1. Chạy lên. Trời ơi, hay vậy? Thì thôi, em chơi sẵn. Ôi ơi, cái nỗi mà sợ. Vô em. Tự nhiên cái vậy là em phải theo. Tự nhiên cái. Tự nhiên em phải theo. Em mù tịt rồi, đi. Ủa gì kỳ vậy? Không, bây giờ chị Hòa làm đi, em mới theo chị Hòa. Đúng. Chị làm y chang vậy luôn. Mà chị làm y chang rồi em theo chị. Nói chuyện động lực đi. Khoan. Ủa sao cũng lên xuyên đó nữa. Lấy đà, đúng rồi. Lấy đà em ơi. Vô luôn, chơi luôn đi. Trời. Thiệt hả? Đi lộn. Má trời ơi.
Con số 18. Đúng. Chắc không mẹ? Chắc. Chắc. Nhà ngoại cảm lúc này đã Mẹ đúng ơi. rồi, anh nghe theo đi. Nó bị móp phía sau, dự cảm không lành. Nhảy đi, nhảy đi, nhảy đi, nhảy đi. Hai ngày một đêm mùa 3, xem sớm nhất trên ứng dụng Vion. Gửi vào đây, vào Mua được hả? đây. Mua được hả? Không tin. Đồ hé. Ủa, đâu phải đó. Một hai, một hai, một hai, một hai, một